Không biết bạn có còn nhớ không, nhưng khoảng mười mấy năm trước, cả làng cả tổng rộ lên một câu chuyện lạ. Trung Quốc thu mua đỉa của Việt Nam với giá hàng trăm nghìn đồng một cân. Nghe xong thì ai cũng tròn mắt và rất là ngạc nhiên. Thời đó thì nhiều người bỏ cày cấy ra đồng lội bùn hì hục bắt từng con đỉa đem bán cho thương lái. Người ta kể có chỗ mỗi cân đỉa lên đến hàng trăm nghìn đồng, thậm chí nghe nói có lúc cả 1 triệu đồng một cân. Hãy hình dung như thế này, một con đỉa nó bé bằng cái ngón tay út, nặng một vài gram, thậm chí thì 1 cân thì bao nhiêu con cho nó đủ. Vậy mà có người đã săn tìm cả đêm. Cơn sốt ấy đã lan nhanh từ Hải Dương, Hưng Yên, Nam Định, Thái Bình cho đến cả Nghệ An và Hà Tĩnh. Thế là người ta mới đồn đoán Trung Quốc mua đỉa để làm thuốc quý. Người khác thì lại bảo không phải, họ lấy máu đỉa để làm vũ khí sinh học. Còn có cả thuyết âm mưu cho rằng họ nuôi đỉa để thả lại xuống đồng ruộng Việt Nam phá hoại mùa màng, rồi là cho đỉa vào trong sữa và bán sang Việt Nam. Càng nghe thì càng rùng rợn và cũng càng khiến cho người ta phải tò mò. Quả thật, quãng năm 2012-2013, báo chí bắt đầu ghi nhận những phiên chợ đỉa ở vùng quê Bắc Bộ. Buổi sáng người ta đi làm đồng không phải để gặt lúa mà là để bắt đỉa. Mấy người đàn ông thường sẽ mang theo xô nhựa, đi chân đất lội ruộng, bốc từng con đỉa. Buổi chiều thì thương lái đến thu mua, không nói nhiều, chỉ hỏi bao nhiêu tiền 1 cân rồi là đặt tiền tươi. Không ai biết những người này là ai, chỉ nghe đồn là người Trung Quốc thuê đi mua đỉa. Lúc đầu thì người ta còn dè chừng, nhưng rồi thấy hàng xóm bắt được vài cân, cầm về mấy trăm nghìn thì ai cũng lao đi bắt. Nhiều hộ còn bỏ tiền nuôi đỉa trong bể xi măng, hy vọng sau này bán được giá cao. Và thế là phong trào bắt đỉa làm giàu đã bùng nổ. Thế nhưng chẳng mấy lâu sau, giá đỉa đã rơi tự do, thương lái thì biến mất, người dân còn lại với những bể xi măng đầy đỉa, không biết đổ đi đâu. Có nơi người ta còn phải đổ cả vôi xuống để mà giết đỉa. Một số con trốn ra ruộng sinh sôi rồi trở thành mối họa thực sự. Báo chí, mạng xã hội lúc bấy giờ bùng nổ tin đồn và có thể chia thành 3 nhóm chính. Nhóm đầu tiên, người ta nói rằng Trung Quốc mua đỉa để làm thuốc. Đây là tin phổ biến nhất, bởi vì theo Đông y Trung Hoa, đỉa là một vị thuốc có thật, có tên là thủy điệt. Nó được cho là có vị mặn tính hàn, có tác dụng phá huyết ứ, thông kinh lạc và tiêu thũng. Từ thời Đông y cổ đại thì người Trung Quốc đã dùng đỉa khô tán bột phối hợp với các dược liệu khác để chữa tai biến, huyết ứ và bầm tím. Một số nhà khoa học hiện đại còn chiết xuất loại hoạt chất có tên là hirudin làm từ đỉa, một chất chống đông máu tự nhiên có giá trị ở trong y học. Nhưng tất nhiên cái này là phải thấy thuốc làm, chứ bạn đừng có nghe mà làm theo bất kỳ một cái gì đó. Như vậy, xét riêng về mặt khoa học thì việc thu mua đỉa làm dược liệu không hẳn là vô lý. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, Trung Quốc có cần đến Việt Nam để mua đỉa hay không? Câu trả lời có lẽ là không nhiều, vì bản thân Trung Quốc cũng có hệ thống nuôi đỉa dược liệu rất phát triển, tập trung ở những tỉnh như là Hồ Nam, Quảng Tây là Tứ Xuyên. Họ hoàn toàn có thể tự sản xuất cái con đỉa. Thế nên khả năng mua đỉa Việt Nam để làm thuốc, nếu có thôi nhá, cũng chỉ là nhỏ lẻ thử nghiệm, chứ không phải là những thương vụ lớn. Loại tin đồn thứ hai đó là việc cấy trứng đỉa và thực phẩm vào sữa để hại người Việt. Đây là cái loại tin đồn kinh dị nhất. Nhiều người lan truyền qua tin nhắn qua mạng xã hội, nào là đỉa cái đẻ trứng, Trung Quốc mua về rồi là cấy cái trứng đó và thực phẩm vào sữa, ai ăn vào trứng sẽ nở trong bụng, đỉa hút máu nội tạng. Nhưng sự thật thì hoàn toàn vô lý. Các chuyên gia y học khẳng định rằng trứng đỉa không thể sống trong dạ dày của con người. Môi trường axit trong dạ dày sẽ tiêu diệt trứng đỉa ngay lập tức. Chưa kể thì trứng đỉa cần môi trường nước ngọt, độ ẩm cao, oxy dồi dào mới có thể nở. Thế nên đây là một tin đồn hoàn toàn không có thật 100%. Nó chỉ được thêu dệt từ trí tưởng tượng quá mức, giống như kiểu bảo trẻ con ăn cái hạt vào trong bụng rồi cái hạt đó nó sẽ nở thành cái cây mọc xuyên qua đầu. Tuy nhiên, điều đáng nói là tin đồn kiểu này rất dễ lan truyền bởi nó đánh vào tâm lý sợ hãi và nghi ngờ mọi thứ liên quan đến Trung Quốc. Dạng thông tin thứ ba đó là cái chiêu tung giá, tạo sốt rồi bỏ chạy để thu lời đoạn ngắn của một số người. Đây là giả thuyết được ủng hộ nhiều nhất. Theo đó, thương lái lạ, không hẳn là Trung Quốc mà vì không biết thương lái lạ ở đây là thương lái nào, tung tin mua đỉa giá cao, mua thật trong thời gian đầu để tạo lòng tin. Khi mà người dân đổ xô đi bắt và nuôi thì giá tăng mạnh, họ sẽ biến mất, để lại hàng tấn đỉa không có đầu ra. Mục đích chỉ là để chơi chiêu, làm rối thị trường hoặc thậm chí là gây rối loạn hệ sinh thái nếu đỉa phát tán ra ngoài. Nếu mà bạn còn nhớ trong cùng thời kỳ từng có những chiến dịch thu mua những thứ kỳ quái khác, ví dụ như là mua rễ hồi non khiến hàng loạt cây hồi bị chặt phá, hay là mua ốc bươu vàng, mua lá khoai lang, mua móng trâu, mua tóc rối, thậm chí là mua cả tổ bối. Tất cả thì người ta đều đồn, ở đây phải khẳng định là đồn là có thương lái Trung Quốc đứng theo sau, nhưng không ai tìm được danh tính cụ thể. Sự thật đã được hé lộ khi các cơ quan vào cuộc điều tra và kết luận ban đầu rất rõ. Đó là không có đường dây chính thức nào nhập đỉa từ Việt Nam sang Trung Quốc với mục đích thương mại hoặc y tế được cấp phép.
Những thương lái thu mua thực ra là nhỏ lẻ, gom hàng để bán qua biên giới theo diện hàng lậu hoặc là đánh hàng giả, kiểu gom trước mà bán sau. Có người được thuê gom đỉa nhưng sau đó thì thương lái biến mất. Người gom thì ôm hàng, đỉa sống thì cũng không biết làm sao, đổ ra sông thì bị dân làng chửi, mà giữ lại thì ruồi muỗi bốc mùi. Cuối cùng thì người dân vẫn là người thiệt hại nhiều nhất, bỏ công bỏ việc rồi là mất cả tiền. Quả thật là chỉ sau vài tháng, nhiều vùng quê ghi nhận hiện tượng đỉa xuất hiện dày đặc. Trâu bò ra ruộng thì bị đỉa cắn chảy máu, trẻ con tắm ao cũng bị đỉa bám vào chân. Cơn sốt đỉa đã biến thành cơn ác mộng đỉa. Thế là một câu hỏi được đặt ra, tại sao cứ có chuyện lạ lùng gì thì người ta bảo là thương lái Trung Quốc thu mua hoặc là Trung Quốc làm? Bởi vì Trung Quốc là nước láng giềng lớn, lại có lịch sử thu mua nhiều loại hàng lạ. Những năm 90, những năm 2000, người Trung Quốc đã từng mua móng trâu, mua tóc rối, thậm chí cả ốc bươu vàng, một loài sau này đã trở thành địch hại kinh khủng tại nước ta. Do đó mỗi khi xuất hiện thương lái mặt châu Á nói tiếng lơ lớ, cầm tiền mặt mua giá cao, người dân địa phương lập tức gắn mác cho Trung Quốc, mà có khi cũng chẳng cần nhìn mặt ông nào mà cứ gắn mác luôn. Một phần cũng vì tâm lý. Nếu nói người trong nước thu mua thì có khi lại chẳng ai quan tâm mà lại nghi ngờ lẫn nhau. Nhưng nói là Trung Quốc hoặc nước nào đó thu mua thì lập tức gây chú ý và dễ lan truyền. Chính điều đó khiến tin đồn ngày càng được tô màu. Và ngày xưa thì không có nhiều kênh để kiểm chứng như bây giờ. Cứ đồn qua tai, và càng đồn như vậy thì nó lại càng khó để kiểm chứng. Tới khi báo chí và các cơ quan chức năng vào cuộc xác minh thì chẳng có ông thương lái Trung Quốc nào đứng tên thật. Tất cả đều qua trung gian người Việt. Họ chỉ nói là hàng này thì bán sang Trung Quốc, nhưng thật ra có thể là cũng chẳng qua biên giới bao giờ. Sau khi cơn sốt đỉa đi qua thì người ta mới nhận thấy rằng chẳng có ai giàu lên từ việc bán đỉa, cũng chẳng có thương vụ xuất khẩu nào được ghi nhận, và chỉ có người dân là mất thời gian, thiệt hại đồng ruộng, môi trường bị tàn phá và một nỗi sợ lan khắp vùng quê. Đây là một cái bài học không chỉ riêng cái chuyện đỉa mà còn rất nhiều những vụ thu mua kỳ lạ khác sau này. Như chúng ta đã nói, thu mua những cái thứ mà tưởng như là hoàn toàn không có tác dụng gì. Mỗi lần đều có câu mở đầu quen thuộc, Trung Quốc đang mua, và mỗi lần như vậy, kết cục lại là người Việt Nam chịu thiệt. Câu chuyện này thì phản ánh một vấn đề lớn hơn, đó là tâm lý muốn có tiền nhanh của nhiều người. Nghe thấy cái gì lạ, giá cao là lao vào, không kiểm chứng, không cần quan tâm. Trong khi ở phía bên kia chỉ cần vài người tung tin đồn khéo léo là có thể tạo thành một làn sóng khổng lồ. Để hiểu hơn vì sao người ta nghĩ đỉa quý thì hãy quay trở lại với đỉa một chút cùng với những câu chuyện khoa học. Thì trong y học hiện đại, hoạt chất hirudin ở trong tuyến nước bọt của đỉa có khả năng ngăn máu đông, tương tự như thuốc chống đông. Các phòng thí nghiệm cũng có thể nuôi đỉa trong môi trường vô trùng, lấy cái dịch tiết của nó rồi sản xuất thuốc. Ở châu Âu, phương pháp gọi là liệu pháp đỉa thậm chí được cấp phép ở trong phẫu thuật thẩm mỹ và tái tạo. Đỉa được dùng để hút máu tụ, giảm tắc nghẽn tĩnh mạch sau khi mổ ghép da. Một con đỉa y khoa cũng có thể có giá vài chục đô, nhưng đây là đỉa được nuôi sạch, được kiểm định nghiêm ngặt. Còn đỉa trong tự nhiên của Việt Nam thì hoàn toàn khác xa và chắc chắn không có tác dụng và không thể làm như vậy. Chúng sống ở trong bùn ruộng, chứa rất nhiều vi khuẩn, ký sinh trùng, tuyệt đối, phải nhắc lại là tuyệt đối không thể dùng làm thuốc. Thế nên, việc gom đỉa sống ngoài ruộng đem bán làm dược liệu gần như là vô nghĩa. Vậy, rốt cuộc câu trả lời là gì? Có một số người thu mua đỉa tại Việt Nam nhưng quy mô nhỏ, mục đích không rõ, phần lớn là đầu cơ, lướt sóng hoặc lừa đảo. Không có bằng chứng về việc Trung Quốc hoặc một nước nào chính thức nhập đỉa Việt Nam để làm thuốc hay là sản xuất công nghiệp ở giai đoạn đó. Và tin đồn, trứng đỉa trong thực phẩm là hoàn toàn bịa đặt và vô căn cứ. Bài học lớn nhất là gì? Đừng tin vào những cơn sốt, hàng lạ giá cao và kiếm tiền nhanh. Bởi đôi khi, đỉa thật không đáng sợ bằng những người tạo tin đồn. Họ mới chính là những kẻ hút máu đồng loại của mình, hút máu người dân của mình bằng cách lấy đi sự tỉnh táo của mọi người. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.